Chúng ta đã dành gần 1/3 cuộc đời để ngủ. Trong trạng thái yên bình đó, mọi hoạt động dường như ngừng lại, nhưng đôi khi có những thứ vẫn tiếp diễn. Hãy tưởng tượng, cơ thể bạn đang nghỉ ngơi, nhưng tâm trí bạn lại quyết định bắt đầu một hành trình. Hay somnambulism, một trong những rối loạn giấc ngủ bí ẩn và khó hiểu nhất. Đây là trạng thái người bệnh thực hiện các hành động phức tạp, nhưng lại ở trong một vùng biên giới giữa tỉnh táo và vô thức. Cố gắng giải mã hiện tượng này. Trong văn hóa cổ đại, mộng du thường bị coi là dấu hiệu của ma quỷ nhập hay bùa chú. Giải thích hoàn toàn khác. Kén tri thức sẽ đưa bạn đi từ những câu chuyện thần thoại và giải mã bí ẩn của chứng mộng du. La Mã cổ đại, mộng du hay somnambulism, đi bộ khi ngủ, được đặt tên theo nữ thần mặt trăng Selene và thần mặt trời Son. Nguồn gốc của từ lunatic, kẻ mất trí, nắm giữ sức mạnh điều khiển hành vi của người đang ngủ. Nhìn trở nên khắc nghiệt hơn, những người mộng du thường bị quy kết là bị ma nhập hoặc bị phù thủy yểm bùa. Du cũng gắn liền với tội lỗi và sự dày vò. Điển hình là Lady Macbeth của Shakespeare, chà tay liên tục trong vô thức. Khi khoa học thần kinh phát triển, bức màn bí ẩn mới dần được vén lên. Du là một rối loạn về thần kinh, chứ không phải tâm linh hay ma thuật. Mộng du là một hiện tượng sinh học phức tạp, xảy ra ở một giai đoạn cụ thể của chu kỳ giấc ngủ. Trong bộ não khi chúng ta vừa ngủ vừa đi. Chúng ta cần nhớ lại các giai đoạn của giấc ngủ. Giấc ngủ được chia thành hai loại chính: ngủ mắt chuyển động nhanh, REM, và ngủ không mắt chuyển động nhanh, NRM. Đoạn REM, nơi những giấc mơ sống động được tạo ra và cơ thể bị tê liệt tạm thời. Chậm hay SWS, Slow Wave Sleep. Đây là lúc bộ não tạo ra những sóng delta cực chậm và sâu nhất. Ngủ sâu nhất, nơi cơ thể được phục hồi. Đây cũng là giai đoạn khó đánh thức nhất và hành động cơ bắp thường bị tê liệt mạnh nhất. Khi bộ não đang trong trạng thái nghỉ sâu như vậy, sự kích hoạt không hoàn chỉnh, arousal disorder, từ giấc ngủ sâu. Cortex và thân não bị kích hoạt, cho phép cơ thể di chuyển và thực hiện các hành động. Tâm lý trí và khả năng ghi nhớ vẫn còn đang ngủ sâu. Một cơ thể có thể di chuyển, thực hiện hành động quen thuộc, nhưng không hề nhận thức, phán đoán hay ghi nhớ những gì mình đang làm. Người mộng du sẽ tỉnh lại, thường là bối rối, và hoàn toàn không nhớ sự việc vừa xảy ra. Không phải là diễn kịch hay ác mộng, mà là một sự cố thần kinh tạm thời xảy ra trong trạng thái ngủ sâu. Nó thường cần một yếu tố kích hoạt để kéo cơ thể ra khỏi giấc ngủ sâu một cách đột ngột. Khi chúng ta quá kiệt sức, bộ não sẽ rơi vào giấc ngủ sâu hơn, làm tăng khả năng xảy ra sự kích hoạt không hoàn chỉnh. Lo hoặc sốt cao, những yếu tố này gây bất ổn cho chu kỳ ngủ, dễ làm gián đoạn giai đoạn SWS. Như thuốc an thần và việc lạm dụng rượu, bia cũng là nguyên nhân phổ biến. Mộng du có tính chất gia đình. Nếu cha mẹ bạn từng bị, khả năng bạn bị mộng du sẽ cao hơn nhiều. Vì không có nhận thức, người mộng du có thể thực hiện những hành động nguy hiểm. Leo trèo qua cửa sổ hoặc bước đi trên ban công, mái nhà. Những tình huống này đe dọa trực tiếp đến tính mạng. Thắc mắc, liệu có nên đánh thức người mộng du không? Đột ngột sẽ không làm họ bị đau tim hay sốc não như lời đồn, nhưng nó có thể gây bối rối, sợ hãi, thậm chí kích động và phản ứng lại. Thức mà nhẹ nhàng dẫn họ về giường. Và quan trọng hơn, cần đảm bảo môi trường xung quanh họ là an toàn và nguy hiểm. Hãy tìm kiếm sự tư vấn y tế. Từng bị coi là ma ám hay bùa chú, nay đã được khoa học giải mã.
Nó không phải là một bí ẩn tâm linh, mà là một sự cố cơ học phức tạp của bộ não. Giấc ngủ, ngủ đủ, quản lý stress và duy trì lịch trình ngủ đều đặn để ổn định chu kỳ SVKS. Và điều để khám phá. Kén tri thức hy vọng đã giúp bạn hiểu rõ hơn về người bạn đồng hành bí ẩn này. Và nếu thông tin này hữu ích, hãy nhấn đăng ký, bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những video khoa học thú vị tiếp theo từ Kén tri thức nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong những hành trình khám phá tri thức tiếp theo.